Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em sẽ cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Communication and Culture, trang 27, Unit 2, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Phần 1, Communication, the urban world in 2050. 1. Listen to a talk about predictions for life in cities in 2050 and choose the correct option in each of the following sentences. Các bạn sẽ lắng nghe một bài về những dự đoán của cuộc sống của các thành phố năm 2050 và lựa chọn đáp án đúng ở trong mỗi câu dưới đây. Chúng ta sẽ lắng nghe 6 câu. Unit 2, page 27. Communication and culture. Communication. Activity 1. Listen to a talk about predictions for life in cities in 2050 and choose the correct option in each of the following sentences. Thank you for coming to listen to my talk about the urban world in 2050. You see, by 2050, 70% of the world's people will live in cities. Ở trong câu đầu tiên này, đáp án là 70. By 2050, 70% of the world's people will live in cities. And life in big cities will be very different from what it is like today. Energy, especially oil, will be very expensive. Đáp án là oil. Energy, especially oil, will be very expensive. Because the natural resources are running out due to the excessive exploitation. Đáp án là natural resources. Natural resources are running out due to this excessive exploitation. As a result, many people will probably work at home or have their workplaces close to where they live. Đáp án là close to. Many people will probably have their workplaces close to where they live. They won't want to spend much of their income and time traveling to and from the workplaces too far from home. Also, too many people living in big cities will be a burden on the infrastructure. It will be difficult to provide enough water, gas and electricity for really big cities. Đáp án là really big cities. It's going to be difficult to provide enough water, gas, and electricity for really big cities. So these will probably stop growing. Many people from the countryside will move to smaller cities rather than to big cities. Đáp án là smaller cities. Many people from the countryside will move to smaller cities. Because life in smaller cities is more suitable to young people, especially those coming from the countryside. There will be many other changes that I can't cover in my talk today. Hopefully, we will have another chance to discuss these changes in more detail. Tiếp theo, chúng ta cùng nhau chuyển sang bài thứ 2. 2. Working groups. Which of the predictions in one are likely to come true to the city you live in, or a city in Vietnam that you know most about? Make some more predictions about that cities in 2050. Các bạn hãy làm việc theo nhóm và xem những dự đoán nào ở trong bài 1 là có vẻ đúng với thành phố bạn sống hoặc là thành phố ở Việt Nam mà bạn biết nhiều nhất. Các bạn có thể đưa ra những cái dự đoán về thành phố vào năm 2050. Các bạn hãy suy nghĩ và có thể tham khảo câu trả lời mẫu của như sau. We now live in a small town in Bắc Giang. We all think that in 2050, our small town will grow
into a small city. More and more people from the nearby villages will come and settle down here. There will be more entertainment centers and better facilities. Several factories will be built in the area, so more jobs will be created for local people. But things will become more expensive, especially oil and electricity. Also, the environment may have to suffer. Air and water will be polluted due to the smoke from factory chimneys and not properly treated drainage system. It is important that the government and local authorities work closely to support sustainable environment. Chuyển sang phần tiếp theo, culture. 1. Look at the two photos of Bangkok, Thailand. What aspects of city life do they show? Các bạn hãy nhìn vào hai bức ảnh của Bangkok, Thái Lan. Đây là hai bức ảnh. Những khía cạnh nào của cuộc sống thành phố được thể hiện? Các bạn có thể trả lời như sau. It is a fast-growing city. The first photo shows modern Bangkok with its improved infrastructure and high-rise buildings. The second one shows the other sides of urbanization, such as the growth of slums and urban poverty. Chuyển sang bài tiếp theo. Two, read the text about urbanization in Bangkok. Answer the questions that follow. Các bạn hãy đọc bài về sự đô thị hóa ở Bangkok và trả lời các câu hỏi theo sau. Ở đây chúng ta có các câu hỏi ở dưới. As the capital city of Thailand for over 200 years, Bangkok has an important role to play. Its growth is the once window on the growth of Thailand. Its urbanization rate has increased gradually over the past 50 years, bringing apparent and wide-ranging benefits to the country. These include economic, social, and cultural ones. In terms of economic benefits, the national income statistics have shown that Bangkok and the surrounding areas usually generates more than 50% of the gross domestic product. Regarding the social benefits, Bangkok's inhabitants have access to better services and facilities compared to any other area of the country. Moreover, as a national center of art and culture, Bangkok provides many opportunities and facilities for leisure and sport activities and entertainment. However, urbanization has also resulted in massive problems. For example, thousands of migrants live in the modern slums surrounded by poverty, crime, and drugs, and with no hope of getting a job. Traffic congestion is another big problem in a city whose road system is unable to cope with the increased number of cars. The traffic congestion combined with the large concentration of factories has severely affected the air and water quality. Despite the problems, Bangkok still continues to attract more and more migrants every year. The problems of traffic congestion, pollution, and urban slums will continue to grow worse if the government does not take any measures to reduce the negative effects of urbanization. Chúng ta cùng dịch bài nhé. Là thủ đô của Thái Lan trong hơn 200 năm thì Bangkok đang đóng vai trò quan trọng. Tầm quan trọng chính là sự phát triển của Bangkok chính là
cửa sổ của thế giới tới sự phát triển của Thái Lan. Sự đô thị hóa tăng lên dần dần trong 50 năm qua mang đến rất là nhiều lợi ích tới quốc gia. Những lợi ích này bao gồm có cả về mặt kinh tế, xã hội và văn hóa. Xét về mặt lợi ích kinh tế, thu nhập quốc gia thống kê cho thấy rằng Bangkok và các vùng lân cận tạo ra trên 50% tổng lượng sản phẩm quốc nội. Liên quan đến những lợi ích về xã hội, cư dân của Bangkok được tiếp cận với những cái dịch vụ và cơ sở vật chất tốt hơn so với bất kỳ các vùng nào khác ở trong đất nước, trong Thái Lan. Hơn nữa, như là một trung tâm quốc gia của nghệ thuật và văn hóa, Bangkok cung cấp nhiều cơ hội và cơ sở vật chất và thiết bị cho việc thư giãn, các hoạt động thể dục và giải trí. Tuy nhiên, sự đô thị hóa cũng đưa đến những cái vấn đề lớn. Ví dụ, hàng ngàn người di cư sống ở các khu ổ chuột hiện đại, bao quanh bởi các vùng nghèo, nhiều tội phạm và thuốc viện, với không có hy vọng có được một công việc. Tắc nghẽn giao thông cũng là một vấn đề lớn của thành phố. Hệ thống đường thì không thể chịu được sức tải với số lượng gia tăng ngày càng nhiều của ô tô. Việc bị tắc nghẽn giao thông kết hợp với lại sự tập trung lớn của các nhà máy đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của nước và không khí. Mặc dù những vấn đề này thì Bangkok vẫn tiếp tục thu hút được ngày càng nhiều những người di cư mỗi năm, và vấn đề của việc tắc nghẽn giao thông, ô nhiễm cùng với lại những khu ổ chuột đô thị sẽ tiếp tục phát triển, tiếp tục tăng lên tệ hơn nếu như mà chính phủ không thực hiện bất kỳ giải pháp nào để giảm thiểu những tác động tiêu cực của sự đô thị hóa. Chúng ta có 3 câu hỏi. 1. What is the role of Bangkok in Thailand? Vai trò của Bangkok ở Thái Lan là gì? Các bạn thấy rằng ở phần đầu bài có đề cập đến rằng its growth chính là Bangkok. Bangkok's growth is the one's window on the growth of Thailand. Do vậy chúng ta trả lời như sau. The growth of Bangkok is the one's window on the growth of Thailand. Sự tăng trưởng của Bangkok là cửa sổ thế giới về sự phát triển của Thái Lan. Câu thứ 2. 2. What benefits has urbanization brought about? Những lợi ích mà đô thị hóa mang lại là gì? Ở đây chúng ta thấy rằng những lợi ích đó bao gồm bringing apparent and wide-ranging benefits to the country. These include economic, social, and cultural ones.
Two, it has brought about economic, social, and cultural benefits. Nó mang lại lợi ích về kinh tế, xã hội và văn hóa. Câu thứ 3, what problems has urbanization caused? Việc đô thị hóa gây ra những vấn đề gì? Ở đoạn thứ 2, chúng ta thấy rằng việc đô thị hóa đã gây ra vấn đề chính là thousands of migrants live in the modern slums surrounded by poverty, crime and drugs. Ngoài ra còn có traffic congestion và những cái vấn đề về the air and water quality has severely affected. Chúng ta có thể tổng hợp trả lời như sau. Number 3. The drawbacks include the growth of slums, social issues, such as drugs and crime, traffic congestion, and environmental pollution. Những cái nhược điểm bao gồm sự phát triển của các khu ổ chuột, các vấn đề về xã hội như ma túy và tội phạm, tình trạng tắc nghẽn giao thông và ô nhiễm môi trường. Chuyển sang bài tập tiếp theo. 3. Discuss the question below. Các bạn hãy bàn luận câu sau. What are the similarities and differences between the urbanization in Bangkok and that in Hanoi? Sự giống nhau và khác nhau về đô thị hóa ở Bangkok và Hà Nội là gì? Các bạn hãy suy nghĩ và so sánh những điểm giống và khác nhau giữa Hà Nội và Bangkok trên phương diện đô thị hóa. Có thể tham khảo câu trả lời mẫu của như sau. The similarities between the urbanization in Bangkok and that in Hanoi are play an important role in the country, have brought about economic, social and cultural benefits. The drawbacks include the growth of slums, social issues such as drugs and crime, traffic congestion and environmental pollution. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Communication and Culture. Unit 2, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới.
Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.